Nghệ nhân Bát Tràng, Hồ Minh Hà. Em cầm bút vẽ lên tay, đất cao lanh bỗng nở đầy sắc hoa. Cánh cò bay lạ bay la, mễ tre đầu xóm cây đa giữa đồng. Con đò lá trúc qua sông, trái mơ tròn trĩnh quả bồng đung đưa. Bút nghiêng lất phất hạt mưa, bút trào gợn nước Tây Hồ lăn tăn. Hài hòa đường nét hoa văn, dáng em dáng của nghệ nhân Bát Tràng.